em thì em sẽ luôn ghi nhớ rằng thời gian mình được ở bên nhau chân quý biết nhường nào, và rằng em sẽ dùng thời gian đó để tạo thật nhiều trải nghiệm bên anh, để mỗi ngày qua đi đều là một kỷ niệm không thể nào quên, để mỗi năm mình không phải là nói là đã qua được một năm mới với nhau rồi, mà là thời gian ở bên nhau tạo một năm rồi. Em hứa rằng kiếp này em sẽ luôn cố gắng để dành trọn tình cảm và làm tròn bổn phận của một người vợ với anh, vì biết đâu kiếp sau còn được là người nâng năng sửa túi cho anh nữa không. Tận tụy vì nhau trong kiếp này, chắn rồi chúng ta sẽ có duyên mà gặp lại ở đâu đó. Nếu không còn được là vợ chồng, em nguyện được là người bạn tốt, đồng hành với anh qua nhiều khó khăn và vui vui. Em thề em sẽ không lấy anh vì chú em bảo thế, mà vì muốn tiết kiệm tiền cho anh tiền sang hàng ngày đi 30 cây số để đón em, để có thể cho anh thấy nụ cười tươi vui của em mỗi ngày, đôi khi là những giọt nước mắt nữa, nhưng đều là động lực để anh biết em luôn có một hậu phương sau lưng ủng hộ và tin tưởng anh vô điều kiện. Và cuối cùng ngày hôm nay, em, cô dâu của anh, xin thề sẽ luôn chỉ là của riêng anh, sẽ theo anh đến chân trời góc bể, tôn trọng, ủng hộ anh và đồng cam cộng khổ, chia ngọt sẻ bùi với anh, chỉ đơn giản để yêu và thương anh. Thì anh cũng xin thề là anh sẽ cố gắng luôn luôn tỉnh thức, luôn luôn phải quan sát xem lúc đó cái tôi của mình có cao không, có áp đặt rằng anh là một người chồng của em phải như thế này không, có áp đặt anh là một người cha và con phải như thế này không, và mong muốn của mọi người như nào. Thì anh xin thề là anh sẽ luôn cố gắng quan sát chính mình xem mình đã có bị cái tôi lấn át mọi thứ hay không, cố gắng quan sát và làm cho cuộc sống này đẹp nhất. Trash, got a pocket full of cash, we can blow.
to do. Hey baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I